Life insurance a good investment? Now I've been getting a lot of questions on insurance because it is part of your financial plan. You see, since at a very young age, I've always had an insurance policy because I always want to make sure that my mom is protected and taken care of if, knock on wood, that anything happens to me. Now also at the time I was in debt. I was heavily in debt because of all my business failures. So I want to make sure if anything happens to me that my mom wouldn't have to worry about that debt, that we would have enough money to cover that. Now insurance could be very, very confusing, and if you have any other questions, you should always consult with an insurance professional, but be very, very careful because sometimes a lot of insurance people, they're just salespeople. You want to consult with a professional who actually knows what they're talking about. So any questions, always consult with a professional. But now I want to give you my perspective and educate you on a little bit about the different types of insurance. Now, bảo hiểm nhân thọ có phải là một cái khoản đầu tư tốt? Thế thì gần đây tôi nhận được rất là nhiều câu hỏi về bảo hiểm nhân thọ. Và bảo hiểm nhân thọ nó là một phần của cái kế hoạch tài chính của bạn. Và tôi từ khi tôi còn rất là trẻ thì tôi luôn có một cái chính sách bảo hiểm của riêng mình. Và tôi muốn được chắc chắn rằng là mẹ tôi sẽ được bảo vệ, được chăm sóc nếu như có một cái biến cố gì đó xảy ra với tôi. Và tại cái thời điểm đó thì tôi đang ở trong những cái khoản nợ rất là nặng nề. Và bởi vì là cái công việc kinh doanh của tôi đã gặp nhiều cái thất bại, và tôi muốn chắc chắn rằng là mẹ tôi không cần phải lo lắng đến những cái khoản nợ đó, và chúng tôi có đủ tiền để trang trải. Và bảo hiểm nhân thọ thì rất là khiến cho người ta rất là bối rối và có rất là nhiều câu hỏi. Nếu như bạn có nhiều câu hỏi khác thì bạn cần phải được cái sự tư vấn của chuyên gia về bảo hiểm, nhưng bạn phải rất là cẩn thận, bởi vì nhiều khi những người bán bảo hiểm họ chỉ biết bán bảo hiểm, và những cái câu hỏi khác của bạn cần phải được tư vấn từ những chuyên gia về bảo hiểm. Và hôm nay thì tôi muốn đưa cho các bạn về những cái quan điểm của tôi và giáo dục cho các bạn một chút về những cái loại bảo hiểm nhân thọ khác nhau. the two major types of insurance out there, one is called permanent life insurance, one is called term insurance. Let's talk about permanent life insurance first. Now, in case you get confused, it's actually very, very simple. The word permanent, that should give you a clue. It is an insurance policy that covers your entire life, permanent, right? Now, there are a few advantages to permanent life insurance. The first one is tax deferred growth. For permanent life insurance, you build up the cash value over a period of time, then you can borrow against it without paying taxes, because essentially it is a loan. Maybe you need that money to buy something. Maybe it's for your kids' tuition. You could do that. Benefit number two, you don't lose your coverage after a set number of years as long as you keep paying the premiums. In fact, that's one of the key kind of advertising benefits that you see from a lot of the permanent life insurance ads and infomercials and commercials, that you will see that sometimes, in some cases, it covers up to age 120 years old until you get very, very old, as long as you keep paying the premiums. Benefit number three, you get accelerated benefit. Now, what does that mean? It means that you don't necessarily have to wait till you pass away to get the full benefit from the permanent life insurance. Example, let's say now you're a little bit older and you have certain type of illness, that you could take some of the money out and take advantage of a few things where it pays for your medical bills. Sometimes it's up to 25%, 30%, 40%, even up to 100%. So that you can still enjoy a good quality of life in your final years. Now the downside of that is then your beneficiary would probably receive less than the full benefit, but you will be able to use some of that money upfront for yourself. So that's permanent life insurance. Let's talk about
Có hai loại bảo hiểm nhân thọ chính, một loại được gọi là bảo hiểm nhân thọ trọn đời, một loại được gọi là bảo hiểm nhân thọ định kỳ. Thế thì tôi sẽ nói về bảo hiểm nhân thọ trọn đời trước. Thế thì bảo hiểm nhân thọ trọn đời thì có một vài trong số các bạn sẽ thấy bối rối về cái từ trọn đời. Và nó đúng như là cái từ trọn đời nó đã gợi ý cho chúng ta, tức là bảo hiểm nhân thọ có cái chính sách sẽ chi trả cho chúng ta trọn đời. Và bảo hiểm nhân thọ trọn đời thì có những cái có một số các lợi ích. Thứ nhất đó là việc hoãn tốc độ trả thuế. Đó là khi trong một tức là sau một cái thời gian khi mà bạn tăng dần cái giá trị tiền đóng vào cho bảo hiểm, và sau một cái thời gian đó thì bạn có thể vay lại mà không cần phải trả thuế, và bạn có thể là sử dụng cái tiền đó để mua cái gì đó, hay là sử dụng cho cái việc học của con cái bạn, và bạn có thể làm như vậy. Và thứ hai, cái lợi ích thứ hai đó là bạn không mất cái sự che phủ của bảo hiểm sau nhiều năm nếu như bạn tiếp tục trả phí bảo hiểm. Và đây là một cái then chốt ở trong cái việc là quảng cáo về những cái bảo hiểm nhân thọ, có thể đến từ rất là nhiều nguồn quảng cáo, ví dụ như là từ những cái quảng cáo đơn thuần, hay là những cái thông tin thương mại, và một vài trường hợp, đôi khi một vài trường hợp thì bảo hiểm có thể được che phủ đến khi bạn đến 120 tuổi, lúc là khá là già rồi, và nếu như bạn tiếp tục trả cái phí bảo hiểm. Cái thứ ba đó là cái lợi ích thứ ba đó là những cái lợi ích tăng dần, và tức là bạn không cần tức là như nào, tức là bạn không cần đợi đến chết để nhận toàn bộ cái số tiền bảo hiểm. Ví dụ như là bạn bắt đầu khá là già, bạn có một cái căn bệnh nhất định nào đó, thì bạn có thể tận dụng cái tiền bảo hiểm trước để ví dụ như là trả hóa đơn bệnh. Có thể là cái số tiền tận dụng ấy có thể là 25, 30, 35 đến tận 40%, và thậm chí là 100%, và bạn có cơ hội để tận hưởng được cái chất lượng cuộc sống trong những cái năm cuối đời. Tuy nhiên cái mặt khiếm khuyết của cái bảo hiểm của cái lợi ích này đó là cái người thụ hưởng thì sẽ nhận được ít lợi ích hơn so với cả cái lợi ích toàn bộ. Tuy nhiên bạn vẫn có thể được sử dụng cái tiền bảo hiểm của mình trước đó. Term insurance. So for term insurance, you basically buy insurance for a term. It's not permanent. It doesn't cover your entire life, and all your monthly payment, all your premium goes towards the death. If something happens to you, all the death benefit goes to your beneficiary. It is that simple. So for your term insurance, it doesn't have the cash value component, and it doesn't have the investment component. So it's... Và sau đây tôi sẽ nói về cái bảo hiểm nhân thọ định kỳ. Nó chỉ đơn giản, tức là bạn sẽ mua bảo hiểm định kỳ, nó sẽ không bao gồm là cái che phủ cho trọn đời của mình, và tất cả những cái chi trả theo tháng của bạn sẽ trở thành cái tiền tuất, tức là cho đến khi mà bạn chết. Tức là nếu có gì xảy ra thì toàn bộ cái tiền tuất này sẽ được trao cho người thụ hưởng. Và cái này đơn giản là bảo hiểm đối với cả bảo hiểm định kỳ thì nó sẽ không có giá trị tiền mặt, không có khoản giá trị tiền mặt, và cũng không có khoản đầu tư.